Cái này là gì nhỉ? Hả? Ý là cái này là cái gì á? Lúc nào không chán à? Ai có tiếp po mà. Không, nhưng mà cái này là gọi là cái thổi để gà mái lại à? Gà rừng chứ. Gà mái rừng à? Mấy giờ đấy? À, ông thổi lại đi ông. Ông thổi lại thử thế nào? Có cái mà loại keo nhỏ nhỏ hơn. Ôi nhỉ. Chân dạ. Giống tiếng con gà đấy chứ không nhỉ? Đấy.